Rồi, ok, hello, xin chào anh em đã đến với kênh của mình nhé. Thì hôm nay lại video liên quan đến iOS 14 nhé. Đó, thì nhiều anh em đã lên iOS 14 rồi, thì có nhiều anh em cũng vừa xuống rồi. Đó, thì hôm nay mình sẽ làm một video hướng dẫn anh em, đó là cách anh em tối ưu hóa cái widget này để cho thêm giao diện thêm phần đẹp và đọc lại hơn nhé. Đó, thì có một số hình ảnh mình sẽ để bên này cho anh em xem này. Đó, có rất nhiều bạn tùy biến rất là đẹp. Thì để làm sao tùy biến được như vậy thì trong video này mình sẽ hướng dẫn anh em luôn nhé. Rồi, bắt đầu video nào. Rồi, ok, trở lại với chiếc iPhone của chúng ta. Thì như anh em biết, đây chúng ta có một vài widget như thế này. Đó. Thì mặc định của iPhone này chúng ta chỉ có một vài widget như thế này thôi. Thì để tùy biến sâu hơn thì chúng ta làm cách như sau. Thì đầu tiên, em đợi một chút. Rồi, thì đầu tiên anh em tải cho mình cái phần mềm có tên là Widget này, Smith này. Đó, nó như thế này nha anh em. Anh em lên App Store tải cho mình Widget. Đây. Được chưa? Đó, đây chính là phần mềm của chúng ta để chúng ta tùy biến nó sâu hơn một chút. Rồi. Ok, sau khi tải xong về, anh em mở phần mềm lên cho mình. Thì giao diện của phần mềm là như sau. Thì đầu tiên là cái widget này. Chúng ta có small này, nó nhỏ này, bình thường này, trung bình này và lớn này. Tiếp theo là tool này. Thì bên này có một số cái như là thời tiết này, lịch này, giờ này, nhắc nhở thời tiết đó, vân vân. Photo này. Đó. Rất là nhiều công cụ nha. Đấy, rất là nhiều công cụ. Rồi, thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn anh em cách sử dụng luôn. Thì đầu tiên, ví dụ chúng ta chọn một cái hình nhỏ này đi. Mình chọn hình nhỏ tại vì màn hình mình bé nên mình chọn hình nhỏ. Đây, đầu tiên chúng ta chọn. Đầu tiên mặc định thì chỉ có một dòng này thôi nhé. Như thế này, các bạn có thể thêm này. Hết thêm rất là nhiều. Đó, thì bây giờ mình sẽ chọn cái này. Rồi, tiếp đến anh em để ý đây. Chúng ta có thể đổi tên này. Ví dụ mình đổi tên này. Đó. Ok. Tiếp theo, chúng ta có một anh em nhấn vào đây cho mình. Đó. Thì ở đây chúng ta có thể chỉnh sửa sâu hơn. Đó là thứ nhất, về cái style. Đó, kiểu dáng của cái biểu tượng này, cái widget này. Đó, thì đây các bạn có thể chọn này. Thì đây mình chọn cái này nha. Tiếp đó là chúng ta có thể custom được. Đó là chúng ta có thể để hình nền. Đó. Chúng ta có thể chọn hình ở đây. Đây. Chọn hình. Chúng ta có thể chọn hình để vào trong này. Đó. Nó sẽ ra một cái widget hình như thế này. Rồi, ok. Mình chọn lại cái này cho anh em xem đó. Rồi tiếp đến đó là kiểu chữ. Chúng ta có thể chọn kiểu chữ này. Đây mình chọn kiểu chữ này. Tiếp đến là màu sắc của chữ này. Đó. Tiếp đến là background này. Đó, các bạn có thể chọn rất là nhiều màu luôn. Mình sẽ chọn màu hồng nha. Ok. Khi xong chúng ta chỉ cần nhấn quay lại. Rồi chúng ta đã có xong một widget nha. Đó. Chúng ta xếp lại. Rồi. Đấy chúng ta các bạn có thể tạo tùy ý thích của mỗi người nhé. Thì đây có cả video này, rồi photo này. Thì sau khi tạo xong chúng ta sẽ gọi nó ra màn hình nhé. Thì cũng như cách bình thường thôi. Chúng ta giữ. Rồi chúng ta thêm này. Thì đây sẽ xuất hiện này, phần widget này. Các bạn nhấn vào. Được chưa? Đó, rồi chọn cái lúc nãy bạn làm á. Thì bây giờ mình sẽ chọn cái này luôn. Thêm tiện ích này. Đó. Nó sẽ xuất hiện đây luôn nha. Đó, rất đẹp đúng không ạ? Đó. Đó, thì hôm nay trong video này mình đã giới thiệu nhanh cho các bạn cách để các bạn tạo cho mình thêm được nhiều cái widget độc lạ và theo cách của mình và có thể tùy biến sâu hơn một chút nhé với phần mềm Widget Smith này. Đó, thì bạn nào thấy video này hay hãy chia sẻ cho người thân và bạn bè cách để chúng ta có thể làm đẹp cái iPhone của chúng ta lên nhé. Đó, thì tùy vào mỗi bạn thôi. Bạn có thể tải thêm hình nền ở phía sau này để cho hình nền đẹp và cái máy của chúng ta đẹp hơn nhé. Rồi, hãy đăng ký kênh để ủng hộ mình và bình luận cái cách mà các bạn tạo iPhone đẹp hơn ở phía dưới nhé. Rồi, cảm ơn các bạn.